Ngày 6 tháng 12 năm 2025, hệ thống cảnh giới Nhật Bản ghi nhận 2 lần chiếu xạ radar từ tiêm kích J-15B xuất phát trên tàu sân bay Liêu Ninh vào chiến đấu cơ F-15G trên vùng trời quốc tế phía đông nam Okinawa. Từ góc độ kỹ thuật, đây là tín hiệu cho thấy chênh lệch công nghệ giữa hai dòng máy bay đang ngày càng rõ rệt. Radar AESA của J-15B sở hữu khả năng quét đa mục tiêu với tầm phát hiện vào khoảng 180 đến 220 km, gấp gần 2 lần radar cơ khí của F-15G chỉ 90 đến 110 km, đồng thời có khả năng chống nhiễu tốt hơn hẳn trước các tác chiến điện tử cường độ cao. Sự khác biệt tiếp tục nới rộng khi so sánh vũ khí BL-15 với tầm đánh 200 km, tốc độ cao và dẫn đường linh hoạt tạo ưu thế BVR vượt trội so với AIM-7 Nhật Bản vốn chỉ đạt 70 đến 80 km và đã lỗi thời về thuật toán xử lý tín hiệu. Cú khóa radar ngày 6 tháng 12 vì thế không chỉ là sự cố chiến thuật mà là minh chứng trực tiếp cho cuộc dịch chuyển cán cân công nghệ trong khu vực. Nếu bạn muốn hiểu chính xác vì sao công nghệ cảm biến và tên lửa quyết định cục diện bầu trời hiện đại, hãy theo dõi đến cuối video để không bỏ lỡ phần phân tích trọng tâm. Khi đặt F-15G của Nhật Bản cạnh J-15B của Trung Quốc, điều đầu tiên cần nhìn nhận không nằm ở hình dáng bên ngoài hay những con số tốc độ vốn thường được nhắc đến trong các tài liệu phổ thông, mà nằm ở triết lý thiết kế và nền tảng công nghệ mà mỗi quốc gia đã theo đuổi trong suốt nhiều thập kỷ. F-15G là sản phẩm của thế kỷ trước, được phát triển dựa trên khung nền của F-15 Mỹ vào thập niên 1970. Một giai đoạn mà mục tiêu hàng đầu là tạo ra một chiến đấu cơ có lực nâng lớn, khả năng leo cao nhanh và ưu thế trong khâu chiến quần vòng. Những tiêu chí đó từng đưa F-15 trở thành biểu tượng bất bại trong nhiều năm, nhưng đồng thời cũng khiến nền tảng này bộc lộ giới hạn khi bước vào thời đại mà chiến tranh không quân chuyển dần sang mô hình ai phát hiện trước, ai phóng tên lửa trước, ai gây nhiễu tốt hơn. Trong khi đó, J-15B ra đời trong một bối cảnh hoàn toàn khác. Trung Quốc không chỉ cần một chiến đấu cơ mạnh, mà cần một nền tảng có khả năng tích hợp các cảm biến hiện đại, chịu được môi trường biển khắc nghiệt và có thể vận hành linh hoạt trong đội hình tác chiến của tàu sân bay. Vì lý do đó, J-15B được thiết kế lại gần như toàn diện so với J-15 đời đầu. Thân máy bay được tăng cường bằng vật liệu composite giúp giảm trọng lượng, tăng độ bền và giảm tín hiệu phản xạ radar ở mức nhất định. Điều này không biến J-15B thành một chiến đấu cơ tàng hình, nhưng đủ để giảm thiểu khả năng bị phát hiện từ radar đối phương trong các giai đoạn tiếp cận. Đây là hướng tiếp cận hiện đại, tương đồng với triết lý tối ưu hóa mà nhiều không quân trên thế giới đang triển khai, không nhất thiết phải tàng hình hoàn toàn, nhưng phải giảm diện tín hiệu radar ở những giải tần quan trọng. Khoang mũi lớn của J-15B là một lợi thế kỹ thuật quan trọng. Trung Quốc tận dụng không gian này để tích hợp radar mảng pha chủ động AESA công suất cao, vốn mang lại khả năng quét nhanh, bám bắt đa mục tiêu và chống nhiễu tốt hơn đáng kể so với radar cơ khí. Radar AESA cũng cho phép J-15B vận hành ổn định hơn trong môi trường có cường độ tác chiến điện tử mạnh, điều mà vùng trời quanh Okinawa hoàn toàn có thể xuất hiện trong tình huống đối đầu thực sự. Khi radar không còn là đôi mắt đơn thuần, mà trở thành trung tâm điều phối dữ liệu giữa máy bay, tên lửa và hệ thống cảnh báo sớm, nền tảng cảm biến mạnh chính là chìa khóa tạo ưu thế trước khi bất kỳ cuộc giao chiến nào diễn ra. Ngược lại, F-15G dù có khung thân lớn, động cơ mạnh và khả năng cơ động tốt, nhưng lại bị giới hạn bởi nền tảng công nghệ cũ. Radar cơ khí của F-15G phải dựa vào chuyển động vật lý để quét mục tiêu, khiến tốc độ phản hồi kém hơn và độ ổn định thấp hơn khi bị gây nhiễu. Không quân Nhật Bản đã nỗ lực nâng cấp F-15G qua nhiều giai đoạn, nhưng bản thân cấu trúc nền tảng không cho phép tích hợp những hệ thống công suất lớn như các chiến đấu cơ đời mới. Điều này khiến F-15G buộc phải dựa vào các máy bay cảnh báo sớm như E-767 để mở rộng khả năng quan sát. Tuy nhiên, khi E-767 cũng đã sử dụng radar từ thế hệ cũ, mức độ hỗ trợ mà nó mang lại trong bối cảnh chiến tranh điện tử hiện đại vẫn bị xem là hạn chế. Một điểm khác biệt quan trọng nữa đến từ môi trường hoạt động. J-15B được thiết kế để vận hành trên tàu sân bay, nơi mọi thiết bị điện tử phải chịu sự ăn mòn của hơi muối, thay đổi nhiệt độ liên tục và tải trọng hạ cánh nặng. Để đáp ứng điều này, J-15B được gia cố khung thân, hệ thống càng đáp trọng tải lớn và cấu trúc cánh gập. Những cải tiến này không chỉ phục vụ môi trường biển mà còn tăng độ bền tổng thể của cấu trúc khi hoạt động dài ngày. Điều này mang lại lợi thế rõ rệt trong các chiến dịch kéo dài trên biển xa, nơi tàu sân bay đóng vai trò trung tâm của hệ thống tác chiến. F-15G trái lại được tối ưu cho môi trường đất liền, đường băng dài và điều kiện bảo trì ổn định. Điều này khiến nền tảng F-15G khi hoạt động ngoài chuỗi đảo phía Nam Nhật Bản sẽ phụ thuộc nhiều vào khả năng tiếp cận sân bay hoặc tàu tiếp dầu. Trong tình huống xung đột thực, nơi Trung Quốc có thể triển khai mạng lưới tác chiến điện tử từ tàu chiến, máy bay và các trạm mặt đất, F-15G dễ rơi vào tình thế bị cắt giảm khả năng liên kết dữ liệu, hạn chế nghiêm trọng vai trò của nó trong đội hình chiến đấu. Về mặt khí động học, F-15G vẫn sở hữu những đặc tính đáng nể, tốc độ tối đa cao, trần bay lớn và động cơ mạnh với lực đẩy ổn định. Tuy nhiên, trong bối cảnh chiến tranh hiện đại, các thông số này không còn quyết định chiến thắng nhiều như trước. Các chiến đấu cơ ngày nay hiếm khi phải lao vào khâu chiến tầm gần, nơi cơ động và tốc độ là yếu tố chủ đạo. Thay vào đó, mọi thứ diễn ra ở khoảng cách xa, trong môi trường nơi dữ liệu, radar và tên lửa quyết định kết cục. Khi radar của J-15B có thể phát hiện F-15G từ xa trong khi F-15G vẫn chưa có dữ liệu đầy đủ, lợi thế cơ động vốn nổi tiếng của F-15G gần như không thể phát huy. Sự chênh lệch thế hệ giữa hai máy bay vì vậy không chỉ là câu chuyện mới, cũ, mà là sự cách biệt giữa triết lý chiến tranh của hai thời đại. Một bên dựa trên tốc độ và khả năng cơ động của thập niên 1970, bên còn lại dựa trên hệ thống điện tử hàng không, dữ liệu hợp nhất và khả năng vận hành trong môi trường tác chiến đa tầng hiện đại.
Khi nhìn từ góc độ công nghệ, F-15G dù vẫn là một nền tảng đáng tin cậy nhưng không thể cạnh tranh với J-15B trong vai trò kiểm soát không phận tầm xa. Đặc biệt khi Trung Quốc có thể triển khai cả J-15D chuyên tác chiến điện tử đi kèm. Nếu chiến tranh hiện đại là cuộc so kè giữa những hệ thống cảm biến, khả năng xử lý tín hiệu và sự hợp nhất dữ liệu, thì ngay từ nền tảng thiết kế, J-15B đã được xây dựng để phù hợp với môi trường đó. Trong khi F-15G đang phải gồng mình kéo dài sức sống của một thiết kế vốn không được sinh ra cho thời đại này. Điều này khiến phần lớn giới phân tích tin rằng khi xét riêng về nền tảng và thiết kế, J-15B đã nắm ưu thế rõ ràng trong bất kỳ kịch bản giao chiến hiện đại nào. Khi đưa J-15B và F-15G vào cùng một bối cảnh tác chiến hiện đại, điểm mấu chốt không nằm ở tốc độ tối đa hay độ cơ động, mà ở khả năng cảm nhận không gian chiến đấu. Trong chiến tranh trên không ngày nay, việc phát hiện đối thủ sớm hơn vài chục giây, thậm chí chỉ vài giây, có thể quyết định hoàn toàn kết quả giao chiến. Dù F-15G vẫn là một dòng chiến đấu cơ có hiệu suất bay mạnh mẽ, nhưng trong lĩnh vực cảm biến và xử lý tín hiệu, sự chênh lệch giữa nó và J-15B lộ rõ theo từng lớp công nghệ. Radar cơ khí của F-15G vốn dựa trên cơ chế quét bằng chuyển động vật lý của anten, khiến tốc độ cập nhật dữ liệu mục tiêu chậm hơn và độ ổn định bị hạn chế khi đối mặt với môi trường nhiễu mạnh. Điều này dẫn đến hai vấn đề. Thứ nhất, F-15G có thể bị chậm trễ trong việc phát hiện đối thủ theo thời gian thực. Thứ hai, thông tin gửi về hệ thống điều khiển hỏa lực không đạt mức độ chính xác cần thiết trong các tình huống bắn ngoài tầm nhìn. Ngược lại, radar mảng pha chủ động của J-15B mang đến khả năng quét không gian 3 chiều với tốc độ gần như tức thời, khi mỗi mô đun phát xạ có thể tự điều chỉnh pha và cường độ sóng mà không cần di chuyển anten. Điều này cho phép radar tập trung năng lượng vào những hướng ưu tiên, tăng độ phân giải mục tiêu và hạn chế tối đa khoảng thời gian bù trễ. Trong các kịch bản mà đối phương áp dụng chiến thuật tán xạ đội hình hoặc triển khai các mục tiêu giả, radar AESA có khả năng phân tách tín hiệu tốt hơn nhờ vào thuật toán xử lý sóng tiên tiến. Đây là một trong những lý do khiến J-15B có thể phát hiện F-15G từ khoảng cách vượt trội, đồng thời giảm thiểu khả năng bị đánh lừa bởi các mồi bẫy nhiệt hoặc thiết bị đánh lạc hướng. Tuy nhiên, ưu thế cảm biến của J-15B chưa dừng lại ở radar. Khi hoạt động trong biên đội, J-15B thường được hỗ trợ bởi J-15D, dòng máy bay chuyên về tác chiến điện tử. J-15D có khả năng gây nhiễu mạnh vào radar cảnh giới tầm xa, radar điều khiển hỏa lực và thậm chí là đường truyền dữ liệu của đối phương. Việc can thiệp vào phổ điện tử không chỉ làm giảm khả năng phát hiện mục tiêu mà còn khiến F-15G bị gián đoạn trong liên kết thông tin. Một phi công trong tình trạng tín hiệu bị cắt hoặc sai lệch sẽ không thể biết chính xác vị trí đồng đội, đối thủ hoặc đe dọa đang tiến tới từ hướng nào. Khi đó, chiếc F-15G dù có khả năng cơ động tốt đến đâu cũng trở thành mục tiêu dễ tổn thương trong một không gian mà nó không còn nắm quyền kiểm soát thông tin. Trong khi Trung Quốc triển khai các nền tảng hỗ trợ mạnh như J-15D, Nhật Bản lại trông chờ chủ yếu vào máy bay cảnh báo sớm E-767 để mở rộng tầm quan sát và tạo thành một lớp bảo vệ từ xa. E-767 có hệ thống radar bố trí trên lưng máy bay với anten cỡ lớn, cho phép quét một khu vực rộng và theo dõi nhiều mục tiêu cùng lúc. Tuy nhiên, radar của E-767 được phát triển từ thập niên 1980, vẫn dựa trên kiến trúc điều khiển cũ và chưa thể so sánh với các hệ thống cảnh báo sớm đời mới như E-7 của châu Âu hay KJ-500 của Trung Quốc. Việc xử lý tín hiệu của E-767 thiếu tính linh hoạt khi đối mặt với môi trường nhiễu phức tạp, nghĩa là chỉ cần một biên đội J-15D gây nhiễu có chủ đích, vùng quét của E-767 có thể xuất hiện các vệt mù, mất khả năng theo dõi ổn định trong nhiều giây hoặc hàng chục giây. Trong chiến tranh hiện đại, khoảng thời gian đó đủ để một máy bay tấn công tiếp cận, khóa mục tiêu hoặc thoát khỏi vùng tác chiến. Đây chính là điểm tạo nên khác biệt lớn giữa hai bên. Trung Quốc không chỉ dựa vào cảm biến của từng máy bay riêng lẻ, mà dựa trên một hệ sinh thái cảm biến được hợp nhất, bao gồm radar trên tàu sân bay, radar tầm xa trên tàu khu trục, máy bay cảnh báo sớm và các nền tảng gây nhiễu chuyên dụng. Khi tất cả nguồn dữ liệu được tích hợp lại, J-15B có thể nhận thông tin từ nhiều hướng mà không cần tự mình bật radar liên tục. Điều này vừa giảm nguy cơ bị đối phương phát hiện, vừa tăng khả năng phản ứng trước các cuộc tấn công tầm xa. Trong khi đó, F-15G lại phụ thuộc nhiều vào E-767, một mắt xích đơn lẻ và dễ bị vô hiệu hóa bởi tấn công điện tử hoặc bị giới hạn trong vùng hoạt động quanh lãnh thổ Nhật Bản. Một yếu tố quan trọng nữa cần được đề cập là liên kết dữ liệu. J-15B có khả năng chia sẻ thông tin theo thời gian thực với các chiến đấu cơ khác, tàu chiến và máy bay cảnh báo sớm của Trung Quốc. Điều này tạo nên một lưới cảm biến đa tầng nơi mỗi máy bay hoạt động như một nút trong hệ thống, liên tục trao đổi tín hiệu và cập nhật tình hình chiến trường. Khi một máy bay phát hiện mục tiêu, toàn bộ đội hình có thể nhận dữ liệu ngay lập tức và thậm chí phóng tên lửa từ khoảng cách không cần tiếp cận gần. Ngược lại, liên kết dữ liệu của F-15G bị giới hạn bởi hệ thống cũ và băng thông thấp hơn, khiến tốc độ truyền tải tín hiệu trong môi trường nhiễu mạnh không đạt mức tối ưu. Trong bối cảnh đó, J-15D đóng vai trò như chiếc búa phá sóng giúp mở đường cho J-15B tiếp cận mục tiêu. Nếu E-767 bị làm mù một phần và F-15G mất liên kết với nhau, biên đội Nhật Bản rơi vào trạng thái thiếu thông tin nghiêm trọng. Khi tầm nhìn radar bị thu hẹp, khả năng chọn vị trí chiến thuật giảm xuống và nguy cơ bị đối phương tiếp cận bất ngờ tăng lên. Điều này hoàn toàn trái ngược với triết lý chiến tranh không quân hiện đại vốn yêu cầu nhận thức tình huống rộng, chính xác và liên tục. Trung Quốc hiểu rằng ưu thế trên bầu trời không chỉ đến từ tốc độ hay tên lửa, mà đến từ khả năng kiểm soát phổ điện tử, thứ vốn là nền tảng của mọi hoạt động tác chiến. Đặc biệt, việc Trung Quốc biên chế tàu sân bay Phúc Kiến với khả năng mang máy bay cảnh báo sớm KJ-600 cho thấy họ đang tiến rất nhanh trong việc xây dựng một hệ thống nhận thức tình huống hoàn chỉnh trên biển xa.
Khi KJ-600 được triển khai đầy đủ, các nhóm tác chiến tàu sân bay Trung Quốc có thể sở hữu tầm quét radar vượt trội, kết hợp với khả năng hợp nhất dữ liệu đa nguồn, tạo thành một lớp thông tin dày đặc bao phủ không gian chiến thuật. Dù Liêu Ninh chưa trang bị KJ-600, nhưng sự kết hợp giữa J-15B và J-15D đã đủ để tạo ra ưu thế lớn trước F-15G trong bất kỳ tình huống nào đòi hỏi sự phối hợp giữa radar, tác chiến điện tử và cảnh báo sớm. Khi nhìn một cách tổng quan, khoảng cách giữa hai nền tảng chiến đấu này không chỉ nằm ở từng thiết bị riêng lẻ mà nằm ở cách mỗi quốc gia tổ chức hệ sinh thái cảm biến của mình. Trung Quốc đang hướng đến mô hình tác chiến nơi mọi nguồn thông tin được gom lại thành một bức tranh thống nhất, còn Nhật Bản vẫn dựa vào các thiết bị rời rạc, phần lớn đã cũ hoặc thiếu khả năng chống nhiễu hiện đại. Chính điều này khiến nếu một cuộc đối đầu thực tế xảy ra, F-15G sẽ phải chiến đấu trong một môi trường mà đối phương nắm ưu thế về thông tin, đồng nghĩa với việc mọi quyết định chiến thuật của họ đều chậm hơn và kém chính xác hơn. Trong các cuộc đối đầu trên không của thế kỷ trước, yếu tố quyết định thường nằm ở khả năng cơ động và bản lĩnh của phi công trong khâu chiến tầm gần. Tuy nhiên, chiến trường hiện đại đã thay đổi sâu sắc. Khi công nghệ radar, tên lửa tầm xa và liên kết dữ liệu trở thành trụ cột, người nắm ưu thế không phải là kẻ bay nhanh hơn, mà là kẻ phát hiện trước, khóa mục tiêu trước và gây nhiễu hiệu quả hơn. J-15B và F-15G là ví dụ điển hình cho sự chuyển dịch này. Dù F-15G vẫn có thể đạt tốc độ và trần bay tương đương, nhưng những yếu tố đó chỉ còn đóng vai trò thứ yếu khi radar và tên lửa quyết định kết cục ngay từ khoảng cách vượt quá khả năng quan sát bằng mắt. Trong cuộc đối đầu giả lập giữa hai dòng máy bay, khả năng phóng tên lửa ngoài tầm nhìn là yếu tố đầu tiên cần phân tích. BL-15, loại tên lửa đối không tầm xa mà J-15B có thể mang, được đánh giá là một trong những vũ khí tiên tiến nhất trên thị trường hiện nay với tầm đánh xấp xỉ 200 km. Với động cơ nhiên liệu 2 xung và đầu dò radar chủ động, BL-15 có thể duy trì khả năng tìm diệt mục tiêu ngay cả khi đối phương cố gắng cơ động hoặc sử dụng biện pháp gây nhiễu. Quan trọng hơn, BL-15 có thể nhận dữ liệu điều khiển từ radar AESA của J-15B hoặc từ các nền tảng cảnh báo sớm của Trung Quốc, cho phép nó giữ được đường bay tối ưu tới mục tiêu. Điều này đồng nghĩa rằng chỉ cần đối phương xuất hiện trong phạm vi radar của bất kỳ đơn vị hỗ trợ nào, biên đội J-15B đều có thể phóng tên lửa mà không cần phải tiến quá gần. Trong khi đó, AIM-7 được xem là loại tên lửa chủ lực mà F-15G phụ thuộc trong nhiều tình huống. AIM-7 có tầm bắn từ 70 đến 80 km, thấp hơn nhiều so với PL-15. Đầu dò radar bán chủ động của AIM-7 yêu cầu máy bay phóng phải duy trì chiếu xạ liên tục vào mục tiêu cho đến khi tên lửa tiếp cận. Đây là một hạn chế lớn trong chiến tranh hiện đại, bởi việc duy trì chiếu xạ khiến F-15G buộc phải giữ vị trí và lộ diện, trong khi đối phương có thể áp dụng nhiều biện pháp để cắt tín hiệu hoặc tạo mồi bẫy. Sự phụ thuộc vào công nghệ cũ khiến khả năng tấn công từ xa của F-15G bị rút ngắn đáng kể, và khi buộc phải áp sát, nguy cơ bị J-15B phát hiện và xử lý sớm là điều khó tránh khỏi. Điểm yếu này càng rõ hơn khi xét đến khả năng phối hợp với các máy bay cảnh báo sớm. E-767 của Nhật Bản, dù có thể cung cấp dữ liệu rộng cho F-15G, nhưng nếu radar bị gây nhiễu hoặc buộc phải duy trì khoảng cách an toàn, khả năng cập nhật thông tin cho F-15G sẽ bị ảnh hưởng. Khi thông tin bị gián đoạn, AIM-7 trở nên kém hiệu quả hơn vì phụ thuộc vào dữ liệu dẫn đường ổn định. Trong khi đó, BL-15 lại hưởng lợi lớn từ môi trường tác chiến điện tử do chính Trung Quốc tạo ra, nơi các nền tảng gây nhiễu như J-15D làm suy giảm khả năng phản công từ phía Nhật Bản. Tuy nhiên, không thể chỉ nhìn vào tên lửa mà bỏ qua chiến thuật. J-15B trong biên đội thường được triển khai theo cấu trúc phân tầng, nơi một số máy bay bật radar ở cường độ thấp hoặc dựa vào dữ liệu truyền đến từ các nền tảng khác, trong khi một số khác đóng vai trò tấn công chính. Sự phân tầng này giúp J-15B giảm nguy cơ bị phát hiện và đồng thời tạo ra nhiều hướng áp sát khác nhau. F-15G trong trường hợp này sẽ gặp khó khăn trong việc xác định máy bay nào là mối đe dọa thực sự. Khi radar của F-15G bị hạn chế bởi công nghệ cũ, việc xác định đúng mục tiêu để chiếu xạ hoặc phóng tên lửa sẽ đem lại thêm một tầng rủi ro cho chiến thuật của Nhật Bản. Một điểm khác biệt nữa đến từ ảnh hưởng của chiến tranh điện tử đối với quá trình phóng tên lửa. Trong khi PL-15 có khả năng chống nhiễu tốt hơn nhờ vào đầu dò chủ động và kênh dữ liệu cập nhật liên tục, AIM-7 lại phụ thuộc vào tín hiệu phản xạ từ mục tiêu. Khi J-15D áp dụng các biện pháp gây nhiễu tập trung, AIM-7 có thể mất khả năng bám bắt, dẫn đến rơi lệch khỏi mục tiêu hoặc bị tiêu hao trước khi tiếp cận đối thủ. Sự bất cân xứng này khiến F-15G gặp khó khăn ngay từ khi bắt đầu quá trình tác chiến. Ngoài ra, chiến thuật linh hoạt của Trung Quốc còn được hỗ trợ bởi khả năng hợp nhất dữ liệu từ nhiều nền tảng. Không chỉ J-15B và J-15D, mà các tàu khu trục, trạm radar mặt đất và thậm chí các vệ tinh trinh sát cũng có thể cung cấp thông tin cho biên đội máy bay. Điều này tạo ra một trường thông tin liên tục và rộng lớn, trong khi Nhật Bản lại bị giới hạn bởi số lượng nền tảng cảnh báo sớm ít hơn và khả năng chống nhiễu thấp hơn. Khi toàn bộ hệ thống thông tin của Trung Quốc hoạt động nhịp nhàng, mỗi chiếc J-15B không còn là một cá thể đơn độc, mà là một phần của mạng lưới lớn với tầm bao quát vượt trội. Trong bối cảnh đó, chiến thắng trong giao tranh không chỉ phụ thuộc vào loại tên lửa nào bay xa hơn, mà phụ thuộc vào việc ai kiểm soát không gian dữ liệu tốt hơn. Trung Quốc đã xây dựng J-15B như một nền tảng có thể vận hành trong môi trường tác chiến điện tử dày đặc, nơi thông tin được chia sẻ liên tục và mục tiêu được định vị từ nhiều nguồn khác nhau. Nhật Bản, dù sở hữu kinh nghiệm vận hành F-15G lâu năm, lại mắc kẹt với giới hạn của nền tảng cũ, khiến các chiến thuật hiện đại khó phát huy đúng mức. Tóm lại, khi xét về vũ khí và chiến thuật, J-15B hiện là nền tảng mạnh hơn nhờ khả năng phối hợp linh hoạt,
tầm bắn tên lửa vượt trội và khả năng duy trì ưu thế thông tin trong môi trường bị gây nhiễu. F-15G tuy có thể vẫn giữ được lợi thế nhất định trong khâu chiến tầm gần, nhưng trong bức tranh rộng hơn của chiến tranh hiện đại, nơi khoảng cách, dữ liệu và tên lửa quyết định sống còn, có thể thấy rõ vì sao cán cân chiến thuật đang nghiêng về phía Trung Quốc. Khi nhìn tổng thể ba lớp yếu tố nền tảng, cảm biến và vũ khí, có thể thấy rất rõ rằng cuộc đối đầu giữa J-15B và F-15G không chỉ là so sánh giữa hai dòng máy bay chiến đấu, mà là sự phản ánh của hai triết lý phát triển công nghệ hàng không quân sự hoàn toàn khác nhau. Nhật Bản sở hữu F-15G, một nền tảng từng là biểu tượng sức mạnh trên bầu trời trong nhiều thập kỷ, nhưng lại bị giới hạn bởi cấu trúc thiết kế từ thập niên trước. Trong khi đó, Trung Quốc phát triển J-15B với mục tiêu tạo ra một nền tảng phù hợp với chiến tranh hiện đại, nơi thông tin, cảm biến và khả năng tác chiến điện tử đóng vai trò quan trọng không kém tốc độ hay khả năng cơ động. Sự khác biệt này thể hiện rõ trong từng lớp công nghệ. J-15B được trang bị radar mảng pha chủ động với khả năng quét nhanh và chống nhiễu tốt, giúp nó phát hiện mục tiêu ở khoảng cách lớn hơn đáng kể so với radar cơ khí của F-15G. Khả năng hợp nhất dữ liệu giữa J-15B, J-15D, các tàu chiến và hệ thống cảnh báo sớm trên không tạo ra một trường thông tin mà F-15G rất khó đối phó. Khi đối mặt với chiến tranh điện tử, F-15G phải phụ thuộc vào radar và hệ thống dẫn đường cũ, khiến mức độ ổn định của thông tin giảm xuống đáng kể. Trong khi đó, Trung Quốc đã xây dựng môi trường tác chiến nhiều lớp, nơi các nền tảng tấn công, gây nhiễu và cảnh báo sớm phối hợp nhịp nhàng. Khi J-15D gây nhiễu các radar đối phương hoặc cắt liên kết dữ liệu giữa F-15G với máy bay cảnh báo sớm của Nhật, biên đội Nhật Bản ngay lập tức rơi vào tình trạng thiếu thông tin, khiến mọi quyết định chiến thuật trở nên bị động. Ở chiều ngược lại, J-15B vẫn tiếp tục nhận được dữ liệu từ nhiều nguồn khác nhau, giúp phi công nắm ưu thế về nhận thức tình huống. Về mặt vũ khí, BL-15 có tầm bắn vượt trội và cơ chế dẫn đường hiện đại hơn nhiều so với AIM-7. Khi hai bên tiếp cận trong một kịch bản xung đột, máy bay nào có tên lửa tầm xa hơn và radar mạnh hơn sẽ nắm quyền chủ động. Trong trường hợp này, ưu thế rõ ràng nghiêng về phía J-15B, khả năng phóng tên lửa từ khoảng cách mà đối thủ không thể đáp trả tạo ra sự bất đối xứng lớn về chiến thuật. F-15G chỉ có thể hy vọng tiếp cận gần hơn bằng cách dựa vào E-767. Nhưng khi radar của E-767 đối mặt với biện pháp gây nhiễu mạnh, khả năng hỗ trợ của nó sẽ bị giảm sút đáng kể. Tất cả những yếu tố trên cho thấy, nếu diễn ra một tình huống đối đầu trong thực tế, J-15B có nhiều lợi thế về cảm biến, thông tin và khả năng tấn công từ xa. Điều này không có nghĩa rằng F-15G hoàn toàn thất thế, nhưng để đối đầu trong thời đại chiến tranh điện tử và vũ khí tầm xa, Nhật Bản cần một nền tảng mới hơn hoặc các gói nâng cấp toàn diện. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi các phân tích sâu hơn về công nghệ quân sự, chiến thuật tác chiến hiện đại và những so sánh vũ khí hấp dẫn, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung giá trị nào.